Hey, xin chào anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình rất vui mừng giới thiệu với anh em một trong số những sĩ quan mới xuất hiện sắp tới ở trong bản cập nhật 9.0. Ok. Thì cái sĩ quan mà các bạn đang được nhìn thấy trên màn hình là sĩ quan có tên là Nguyễn Thu Sương Everplum, một trong số những sĩ quan mà mình đánh giá rất hấp dẫn đối với anh em người Việt, bởi vì lấy phong cách của sĩ quan người Việt với cái bộ style quần áo thiết kế và kiểu dáng cũng giống như là những chiến sĩ của Việt Nam, thì hy vọng đây là một trong số những cái làn gió mới để giúp chúng ta lấy được cái niềm hứng khởi đối với trò chơi game Warpath. Rồi chúng ta sẽ cùng xem xét kỹ hơn về cô nàng này. Thì cô nàng này có bộ kỹ năng là dành cho bộ binh và có thể tấn công trên chiến trường và có khả năng phòng thủ rất tốt. Hãy xem xét kỹ hơn về bộ kỹ năng của cô nhé. Kỹ năng chiến thuật đầu tiên là cô có khả năng bung ra một lớp khiên có hệ số là 1500, và nếu như cô được triển khai trên các đơn vị bộ binh thì lớp khiên này sẽ được tăng thêm giá trị là 25% nữa, là cái lớp khiên rất là cứng, khoảng độ 1800. Kỹ năng thứ hai là kỹ năng giảm sát thương kỹ năng của sĩ quan địch khi mà đánh vào những đơn vị của cô nàng này đi 30%. Thì đâu đó cái kỹ năng này nó giống với kỹ năng của cô nàng bá tước gai khi giảm rất nhiều sát thương kỹ năng của kẻ thù. Kỹ năng thứ ba của cô nàng này chỉ dành cho bộ binh, đó là tăng độ bền của bộ binh và tăng khả năng kháng sát thương nổ đi 50%. Kỹ năng thứ tư, một kỹ năng dạng đặc biệt, là khi đơn vị bộ binh của cô tham gia vào một màn combat thì nó sẽ có khả năng tăng cường hỏa lực cho hai đồng đội đứng xung quanh cô đó, lên đến 10%, và bao gồm cả đơn vị của cô nữa là 10% trong vòng 15 giây. Đây là một trong số những bổ sung rất là đáng giá dành cho cái sự hiệp đồng tác chiến ở trên chiến trường. Và kỹ năng thức tỉnh của cô nàng này là một kỹ năng mới tinh luôn, là nó sẽ tăng kháng của đơn vị bộ binh lên 10% nữa. Đấy. Và mỗi 10% độ bền bị mất đi là khả năng kháng của cô lại được tăng thêm 5%. Và tối đa là nâng được đến 20%, vậy là tổng mức kháng của cô sẽ là 30% kháng. Tức là càng mất máu nhiều thì cái phần kháng sát thương của cô nàng này càng lớn. Ok, vậy thì mình đánh giá cô nàng này là một trong số những cô nàng rất là tốt dành cho đơn vị bộ binh, và đặc biệt là những ai mà đam mê về dòng đơn vị bộ binh này. Đồng thời là chúng ta cũng rất xứng đáng để có thể sưu tập cô nàng này. Đây là một trong số những cái đòi hỏi của rất nhiều gamer Việt Nam là muốn có một cái sĩ quan người Việt luôn. Thì tội gì mà mình không sở hữu nó nhỉ. Rồi, thế thì cô nàng này thì mình đánh giá là tương đồng với cô nàng là Thiên sứ ánh sáng. Thiên sứ ánh sáng này nó có một cái bộ kỹ năng chuyên về phòng thủ rất là lớn. Ngoài búp độ bền, búp máu và tất cả các cái kỹ năng khác đều là tăng kháng rồi là tăng độ bền. Nhưng mà đánh giá về mặt kỹ năng của cô nàng Thiên sứ ánh sáng nó sẽ thấp hơn một bậc so với cô nàng Nguyễn Thu Sương này. Thì ở đây thì mình bắt đầu hình dung là trong cái quá trình tham gia trên chiến trường thì anh em cũng có thể kết hợp cái cô nàng Nguyễn Thu Sương này với những sĩ quan bộ binh có chuyên về kỹ năng tấn công, ví dụ như Bạch Lang hoặc là pháo đài thép hoặc là ngôi sao cô đơn. Và đặc biệt là mình recommend rất cao về anh chàng ngôi sao cô đơn này để chúng ta có thể bắt cặp. Nó vừa tăng khả năng tấn công cũng như là vừa có sự khả năng phòng thủ đến từ cô nàng Nguyễn Thu Sương. Thế thì ở đây chúng ta sẽ có một cái hướng học kỹ năng sĩ quan, là một là chúng ta có thể học chuyên về kỹ năng tấn công, hai là chúng ta cũng có thể học các kỹ năng chuyên về phòng thủ nữa để gia cố cái khả năng phòng thủ của cô nàng này. Đó. Thế thì chuyên về kỹ năng tấn công thì chúng ta cũng có thể là tăng cường học kỹ năng đặc biệt, ví dụ như là cái kỹ năng của anh chàng Marco Rossi này thôi chẳng hạn, những kỹ năng đặc biệt về tăng tỷ lệ mà ngăn đối phương tung skill. Đấy, hoặc là tăng về sát thương, ok. Đấy, tăng sát thương cơ bản. Đó, hoặc là tăng hỏa lực
đúng không? Tăng firepower, tăng hỏa lực thôi. Đấy đơn giản là như vậy. Còn ô số 2 thì chúng ta có thể học các cái kỹ năng dạng cân bằng, ví dụ cân bằng của anh chàng chiến binh mùa đông, hoặc là cân bằng của anh chàng bác sĩ, hoặc cân bằng của anh chàng họa sĩ đại tài. Đây là một trong số những cái lựa chọn rất là tốt dành cho các kỹ năng cân bằng. Thậm chí nếu như bạn không có các kỹ năng cân bằng tốt đó thì chúng ta cũng có thể học kỹ năng cân bằng của cô làng phóng viên này nhá, nó đều tăng hỏa lực và độ bền lên đến 15% nữa nhá. Còn nếu như chúng ta xây dựng theo hướng là chuyên về phòng thủ để gia cố khả năng phòng thủ của sĩ quan này thì chúng ta cũng có thể học các kỹ năng về tăng cường độ bền hoặc là tăng cường về kháng nhé, độ bền lên đến 30% hoặc là tăng cường về kháng thôi. Kháng cơ bản thôi chứ đừng có lấy cái phần kháng sát thương kỹ năng sĩ quan. Đừng có lấy kháng sát thương nổ. Mình thấy là mình đánh giá là cái phần kháng sát thương nổ nó khá là đuối. Ok. Hoặc là chúng ta cũng có thể học tập cái kỹ năng của cô làng nữ hoàng bom này, sau đó là kết hợp với kỹ năng đặc biệt của anh chàng Marco Rossi để chúng ta có thể có tỷ lệ gây ra chí mạng nhiều hơn. Đấy là nếu như bạn thích chơi đơn vị bộ binh mà của Đức chẳng hạn, đấy nó sẽ tăng tỷ lệ chí mạng lên nhiều hơn. Còn ngoài ra thì mình vẫn khuyến cáo là chúng ta vẫn có thể học những kỹ năng tăng về kháng này lên 20% hoặc là tăng về giảm sát thương kỹ năng sĩ quan. Đấy, lên đến 30% nữa thì kết hợp với cái bộ kỹ năng của cô làng Nguyễn Thu Sương là chúng ta sẽ có là 60% sát thương kỹ năng sĩ quan giảm đi khi tấn công vào đơn vị bộ binh của mình. Đó, điều đó rất là tốt nhé. Còn ngoài ra thì chúng ta vẫn có thêm một kỹ năng cân bằng nữa để có thể bổ sung lại cho cái trạng thái của đơn vị bộ binh. Ok. Rồi thì đây là video clip mình giới thiệu qua với anh em về các kỹ năng của cô làng này để anh em chúng ta có thể nắm được. Còn về thực chiến như thế nào ở trên chiến trường và cách phối đồ cũng như là cách kết hợp các kỹ năng và sĩ quan ra làm sao thì có lẽ hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip khác nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em. Goodbye.